Một điều chán khi học ngoại ngữ là các sách giáo khoa thường chỉ nói về những thứ liên quan đến đất nước của ngôn ngữ đó. Ví dụ nếu học tiếng Anh thì toàn đọc về địa điểm ở London này, thủ đô của Ireland này, nhân vật nổi tiếng ở Mỹ này. Nhưng họ không bao giờ viết về nước của chính các bạn độc giả, đúng không? Mình cũng gặp trường hợp ấy khi học tiếng Việt. Ví dụ, sách này viết rất chi tiết về địa lý Việt Nam, gió mùa, đồng bằng, thiên tai. Cũng thú vị. Nhưng địa lý ở bên mình thì sao? Plateau này, tức là cao nguyên. Glacier này, tức là sông băng. Và temperate rainforest này, tức là rừng mưa ôn đới. Thì mình đều phải tự tìm hiểu hết. Và đây chỉ là địa lý. Nhiều thứ liên quan đến cách sống của người dân thì hầu như không thể tự tìm hiểu được. Trong video này, mình muốn dạy các bạn về một số cái đặc trưng của người Việt bằng tiếng Anh để các bạn nói về nước của mình một cách thông thạo hơn. Mình bắt đầu ở ngoài phố để nói về giao thông. Chắc điều đầu tiên người nước ngoài để ý ở giao thông Việt Nam, ngoài số lượng xe máy, là việc bóp còi. Việc ấy gọi là honking. Các bạn cũng có thể nói honking the horn, nhưng không cần thiết. Honking là đủ rồi. Vietnamese people honk a lot. Một điều nữa cũng khiến người nước ngoài bị sốc và tức giận là cách nhiều người Việt vượt đèn đỏ vô tư. Trong tiếng Anh, vượt đèn đỏ là running red lights. Vietnamese people love running red lights. Còn một điều chỉ khiến người nước ngoài thấy buồn cười là khi người Việt đầm 3, đầm 4 hoặc thậm chí đầm 5. Trong tiếng Anh, không có một cách nói ngắn gọn nào về điều đó. Nên bọn mình sẽ nói they're traveling hoặc sitting to a motorbike. Ví dụ, they're traveling 5 to a motorbike hoặc they're sitting 3 to a motorbike. Và cuối cùng là một điều mình thích ở giao thông Việt Nam là việc sang đường lung tung này. Ở bên mình, công an có thể rất nghiêm khắc về việc sang đường không đúng nơi quy định và thậm chí họ có thể phạt người dân nếu sang đường lung tung. Nhưng ở Việt Nam, sang đường ở đâu cũng được. Cái đấy gọi là jaywalking. Mình không biết tại sao. Vietnam is a jaywalker's paradise. Bây giờ, mình kết thúc chủ đề về giao thông, nhưng tiếp tục nói về những chuyện ở ngoài đường. Thứ nhất, mình muốn nói về việc đi dép tổ ong huyền thoại này. Các bạn phải hiểu rằng ở nước ngoài không có dép tổ ong đâu, nên trong tiếng Anh không có từ phổ biến nào về nó cả. Một số học sinh của mình đã thử đặt tên cho nó là Bees Home Sandals, nhưng thế là không đúng lắm. Cái tổ ong gọi là a bee's nest hoặc a beehive, còn hình dạng này bên trong tổ ong ấy gọi là honeycomb. Cho nên theo cá nhân mình, từ đúng nhất về dép tổ ong là honeycomb sandals. Ví dụ, you can wear your honeycomb sandals when you đá cầu. Môn đá cầu này, mình thực sự không biết nói thế nào, vì ở bên Tây chả có đâu. Trên Wikipedia, người ta viết trong tiếng Anh, cả môn và quả đều được gọi là shuttlecock. Nhưng nếu các bạn chỉ nói I love playing shuttlecock chẳng hạn, thì người nước ngoài sẽ hình dung cái shuttlecock được sử dụng trong cầu lông. Chắc tốt hơn là các bạn nói I love shuttlecock kicking. Nhưng thậm chí từ đó cũng phải giải thích thêm. Các bạn có thể so sánh nó với môn hacky sack hoặc footbag ở bên Tây. So what sports do you like? Well, I love shuttlecock kicking. What the hell is that? It's like hacky sack, but with a shuttlecock. Thỉnh thoảng, khi đá cầu xong, mấy đàn ông thích hút thuốc lào để thư giãn. Thuốc lào cũng không có ở Tây đâu. Phần thuốc ấy thì Wikipedia viết là wild tobacco, nhưng chẳng ai biết đó là cái gì cả. Nếu các bạn gọi nó là strong tobacco, thì người nước ngoài sẽ hiểu đúng hơn. Còn cái điếu cày, ở bên mình cũng không có. Nhưng các loại điếu sử dụng nước ở bên trong đều gọi là water pipes. Is he smoking drugs in that water pipe? Nah, it's just strong tobacco. Chút nữa, chúng ta sẽ về nhà tìm hiểu về một số điều ở đấy. Nhưng trước đó, mình muốn nói về một số chuyện không hẳn chỉ xảy ra ở ngoài đường, mà còn ở trong cả cộng đồng người Việt. Nơi đầu tiên chính là ở các trường học, các trụ sở, các cơ quan. Nếu bạn muốn được ưu tiên thì phải làm thế nào? Bạn phải lót tai chứ? Trong tiếng Anh, từ chính xác về chuyện đó là bribing. Man, my kid got such shitty grades. I don't know if he'll ever get into a good school. Just bribe the teachers. So innocent. Và cũng có nhiều tiếng lắm liên quan đến chuyện ấy, như grease someone's palm chẳng hạn. Grease có nghĩa là bôi dầu chân, còn palm là bàn tay. Các bạn hiểu chưa? Bôi dầu chân vào bàn tay của người ta để mọi thứ trôi qua tay họ mượt hơn, nhanh hơn. Điều thứ hai là ở một nơi rất quen thuộc, chính là các quán cà phê hoặc quán trà đá vỉa hè. Các bạn đoán được đó là gì không? Chém gió. Có thể trong tiếng Anh không có từ nào thật chính xác với ý nghĩa của chém gió, nhưng có một số từ tương đối đúng. Nếu bạn sử dụng chém gió theo kiểu không tiêu cực lắm, tức là nói chuyện linh tinh về những điều không quan trọng, thì shoot the breeze, tức là bán gió cũng được. Yeah, you should come out, man. We'll have a beer, shoot the breeze, look at women. Nhưng cách nói ấy có vẻ hơi ngây thơ hoặc trẻ con. Một cách nói ngầu hơn là shoot the shit. Mình không biết tại sao. Còn nếu bạn sử dụng chém gió theo kiểu tiêu cực, tức là nói sai lệch sự thật,
thì chắc bullshitting đúng nhất. Mày biết không, tao mới biết sử dụng camera của điện thoại này. Nó chụp đẹp vô cùng, xịn hơn cả iPhone 7. Chuẩn, điện thoại của tao cũng thế. What are those two idiots talking about? Oh, they're just bullshitting. Ok, chúng ta về nhà nhé. Một điều nữa mình muốn nói về cách nói của người Việt chính là việc mắng. Tất nhiên là không phải chỉ các bố mẹ Việt Nam mắng con cái, nhưng mình thấy nói chung họ mắng nhiều hơn các bố mẹ ở nước mình. Các từ điển trên mạng phiên dịch mắng là to scold. Từ đó không sai, nhưng nó có vẻ khá cũ rồi. Một cách nói hiện đại hơn là to yell at. Nhưng từ đấy cũng không phù hợp ở tất cả các trường hợp, vì nó có nghĩa là mắng một cách thực sự to tiếng. Sao mày lại đi chơi về muộn thế hả? Trường hợp người ta mắng bạn mà không to tiếng lắm, nhưng vẫn nói một cách đe dọa. Sao mày lại đi chơi về muộn thế hả? Lần sau tao sẽ cấm cờ luôn. Thì từ đúng nhất là chew out, nghĩa là nhai ra. Yeah, my mom chewed me out again last night for coming home late. Mày có thôi nghịch điện thoại đi không? Đi học đi. Oh shit, now she's chewing me out for being on the phone. Việc mắng này là một nét xấu ở các nhà Việt Nam. Mình nói về một nét đẹp nhé. Việc thắp hương này. Lại giống việc đi dắp tổ ong và việc đá cầu. Ở bên Tây không có việc thắp hương đâu. Nên khi giới thiệu nó với người nước ngoài thì các bạn sẽ phải nói hơi dài. Thắp hương gồm hai phần. Thứ nhất là making offerings, tức là đưa đồ cúng. Còn phần thứ hai là praying, cầu nguyện. Vậy các bạn có thể nói về việc thắp hương như sau. On the 1st and 15th of the lunar month, we make offerings and pray. Mình thấy đồ cúng khi thắp hương ở nhà hay có rượu. Và ở quê thì thường dùng rượu làm tại nhà hoặc rượu làm thủ công. Ở bên mình, việc làm rượu ở nhà không phổ biến lắm. Nhưng ngày xưa nó có, nên tiếng Anh có một từ về việc ấy. Nếu rượu ấy có độ cồn thấp và được làm bằng cách để gạo lên men tự nhiên, thì không có từ đặc biệt nào. Nó chỉ gọi là homemade rice wine. Nhưng trường hợp rượu ấy có độ cồn cao và được làm bằng cách chừng cất, thì tiếng Anh là moonshine. I shouldn't have drunk so much moonshine at the wedding. Cuối cùng, mình nói về một điều cũng liên quan đến việc ăn uống, việc bón cơm này. Đương nhiên ở nước nào, các bà mẹ cũng bón cơm cho con. Nhưng cái đặc trưng ở Việt Nam là họ tiếp tục làm việc ấy rất lâu, cho đến khi con 4 tuổi, 5 tuổi, ngay cả nhiều tuổi hơn nữa. Mình lấy hình ảnh này làm ví dụ. Trời ạ, cậu ta chắc 10 tuổi rồi. Trong tiếng Anh, bón cơm là to spoon feed. Và ở bên mình, việc spoon feed cho một đứa trẻ đã có khả năng tự ăn rồi bị coi là rất tiêu cực. Vì việc ấy sẽ khiến cho nó bị kém tự lập, kém tự tin. Chính vì thế, spoon feed trong tiếng Anh cũng có nghĩa bóng là chăm sóc hoặc giúp đỡ ai đó qua mức. Đặc biệt là dạy người ta bằng những phương pháp quá dễ, không kích thích học sinh tự tìm hiểu và suy nghĩ một cách tự lập. So yeah, don't expect me to spoon feed you English. You're gonna have to do a lot yourself. Hey, kênh của Dan có 2 mẫu áo mới rồi. Mẫu thứ nhất liên quan đến video phượt. Vietnam may not be perfect, but it's still pretty good. Còn mẫu thứ hai liên quan đến video con vật và việc bán hàng đa cấp. Ai muốn kiếm thật nhiều tiền mà không mất nhiều công sức thì hãy tham gia vào hệ thống của chúng tôi. Nếu bạn mua áo ở princetown.vn/Dan Howard thì bạn đã ủng hộ kênh của Dan và tạo ra công việc cho rất nhiều người khác nữa. Tiền đây, mình cũng muốn chân thành cảm ơn những bạn đang ủng hộ mình trên Patreon. Nếu bạn có thẻ tín dụng hoặc tài khoản PayPal thì bạn có thể góp một số tiền cố định vào mỗi lần mình đăng video mới và mình sẽ thực sự cảm kích vì sự ủng hộ của bạn.